Nam Tuần Phố mời quý vị cùng tham quan cái chỗ điểm bán chả cá. Chả cá này là chả cá gì anh? Chả cá ba sa. Phải nói là điểm bán sỉ á, chuyên một cái nguyên cái về luôn nè. Wow. Chả cá này là chả cá gì anh? Chả cá ba sa. Đây là mình bán ký nhiêu anh? Ôi đây nào quý vị, 55.000. ký 55.000 nha quý vị. Anh chuyên nguyên một cái tảng bự luôn á. Ở đây là mình chuyên bán sỉ á anh. Sỉ lẻ luôn. Sỉ lẻ luôn. Dạ. Quý khách mà muốn mua chả cá thì cứ đến chợ Long Xuyên. Anh có số điện thoại luôn rồi. cho em xin cái số điện thoại luôn đó. Có số điện thoại luôn. Dạ. 0989 259913 là gặp căn chả Cua Thẩm quý vị. Chả cá ở đây là mình chuyên bán chả cá ba sa thôi, có bán loại khác không ạ? Không, thứ một à. Dạ, thứ một. Có thứ trọng hết trơn. Dạ. Quay thứ trọng hết trơn. Dạ. Cái miếng tảng này đẹp ha. Nó ra năm rồi quay rồi nó sạn dao đó. Dạ, cái này chắc mình cắt máy quá. Dạ. Dạ, mới ép. Sử dụng máy ép lên là nó rất đều quý vị. Cái miếng chả cá nó đều do. Đi qua bên Dân Nam á, qua bên Đài Loan bển luôn. bên đây người ta mua bỏ tao bán luôn đó. Dạ, ta đặt mình giao anh ha. Cái miếng tảng bự dữ à. Miếng này khoảng ký không anh? 2 kg, dạ. 7 cái 8. Dạ. Miếng chả cá đưa vô là tốc hành luôn á. Quay cái giá cộng mãi nữa kìa. Dạ. Quay cái có cộng có miếng rồi mới biết chứ cho miếng là không người ta không ấy. Dạ. Cái này ta để bán 4 cô này kia rồi. Dạ. Giá cộng ta để mình ăn. Cái này là cũng như là khách hàng người ta bán. Đó, dạ. Dao đó. Đây giới thiệu với quý vị, đây là chị là chủ ở đây hả chị? Dạ. Và mình giao sỉ một lần là bao nhiêu ký chị? Mấy trăm ký là. Dạ. Mấy trăm ký. Ôi ôi. Nó vô gì nè, vô bọc giao cho ta không. Dạ. Và đây là cái cộng. Cái này chả cộng nè. Chả cộng. 50, còn miếng thì 55. 50.000 một ký quý vị. 50.000 ký nè. Đây là quý vị nào không biết đó, mua cái điểm chả cá sỉ ở đâu thì có thể liên hệ đến sạp của chị. Dạ. Đây là sạp cá chiên của cô Thẩm. Có số điện thoại luôn quý vị. 0989 2599 13. Dạ. Một điểm bán chả cá rất là uy tín và có thể nói là rất là lớn ở tại khu vực của thành phố Long Xuyên. Mình giao cũng như là ở xa luôn chị ha. Ngoài tỉnh nào cũng giao. Xe rồi là chuyển khoản rồi giao. Dạ. Thì như là cái chả cá của chị á, là phục vụ cho cũng như là các cô chú mà bán bún rồi đó là rất là nhiều. Bún là bánh mì nè. Đầy đủ hết. Sạp của mình ở trong là có cái máy là cô ép lên gì đó, cô đẩy cá dần gì đó hả chị? Em vô chồng em quay cái nha, quay cái lúc cô đẩy cá vô coi. Đây nè quý vị. Ồ, bắt đầu là cô sẽ cho cá vào nè. Đây là công đoạn cho cá vào. Ở phía trong là chị sẽ chảy ra, và cái này là gọi là mình lau dầu hay sao chị? Phơi cho khô hả? Đây nè.
Ồ, cái miếng thơm dữ ha, thơm phức luôn á. Đây là một điểm bán chả cá rất là lớn luôn á. Một miếng là 1 thước mấy luôn. Dạ. Dạ. Dao sỉ lần một bọc lớn vậy đó quý vị. Này. Cái này là chị sẽ gọi là mình vét, mình soạn cho nó gọn á, mình đưa vô cối. Cái này chắc cái mình có ướp nhẹ cái gia vị hả chị ha? Màu. Dạ. Đây có là chị sẽ ép lại thì gọi là này là mình ép chả cộng phải không chị? Dạ. Chị sẽ cho ra chả cộng rồi quý vị. Cái dầu này là tại vì mình để chả cá vào mình đun nóng lên nó hơi sậm màu hay sao à? Không, dầu này nó bị chứ đâu có sậm màu. Dạ. Nó cũng vừa vừa vậy thôi ha. Nó dạ. Đâm vô hoài. Cứ chiên mà mình làm 24 tiếng màu sao mấy nữa. Dạ, mình chiên lâu quá thì nó ngã màu không anh ha? Chứ dầu ảnh là mới là mình chăm dầu mới không anh? Dạ dạ đúng rồi, trong mà sao mình để xuống đó nhìn nó hơi ấy ha. Tại quá nhiều. Dạ đúng rồi. Cũng như là muốn hỏi ảnh á để cho anh giải thích. Dạ. Nói trong dắt đó đâu. Chị xới lên là nhìn thấy màu trong á. Nhưng mà để nhiều quá thì nhìn nó. Dạ. Chắc là để chuyền qua chảo nữa. Anh chiều ở phía bên đây là cái chảo, đây là cái chảo gọi là ga luôn đó, mà nó thấy lửa nóng hơn anh ha. Dạ. Thì có nói ra qua đây là cái khâu chỉ sẽ ép chả ra nè. Dạ. Ôi chả rồi, quá cá. Mình mới chiên cái cọng nó phình bự quá anh ha. Đẹp chứ. Chiên gì vừa luôn á. Ăn mà lúc mới chiên gì chắc ngon anh ha. Không hỏi gì à. Cái cọng chả mới ra lò nữa bị. Ôi ôi, y gan như là cái cọng xúc xích luôn á, nó bự vậy đó.
cành ná luôn, ở giòn gụm luôn á. Ra ngoài hồi cái nó sẹp lại ha. Dạ đây nè, đây là cái nguội lại nó hơi sẹp nhẹ lên nè quý vị. Đây là cô sẽ cho ra cá, và gọi là chú bên đây sẽ chuyển sang cái nồi dầu. Chứ bên đây là dầu nóng nè, bên bển là dầu, cũng như là cho dạng như là nó vừa. Ủa sao mình phải để qua tới hai nồi dầu anh? Dạ. Dạ. Chảo đây mới chảo nóng. Cho nó săn rồi mình mới để qua đây ha. Dạ. Dạ. Ký nhiều lắm luôn á. Ký 50.000 là nhiều lắm luôn á. Ký nhiều. Dạ. Cô để chảo dầu ở đây là đừng cho chả cá nó dính đúng không cô? Để xuống nó dễ dính. Bên đây là chủ yếu là gọi bằng chị đi, chị còn trẻ quá. Chị để cho gọi là chả cá nó không có dính với nhau quý vị. Rồi qua bển là bắt đầu là cái công đoạn ảnh chiên là sẽ ra luôn đó, ảnh cho ra luôn. Dạ. Cái phần chiên này là làm sao để mình biết cái cọng cá nó chín tới anh? Mình canh lửa. Canh lửa hả? Dạ. Nhìn cái màu anh ha. Dạ. Canh nó nhiều lửa. Lửa yếu không được, lửa mạnh quá không được. Dạ. Canh là phải vừa lửa vậy. Yếu quá cũng không được mà mạnh quá cũng không được anh ha. Dạ, áp. Dạ. Ủa anh bán ở đây được 50 năm chưa anh? Ba mấy năm. Dạ. Dạ. Vậy là quán của mình cũng qua 2 đời anh ha. Bác cái nhà rồi tới anh. Đó là kìa, bán ngoài kìa. Dạ. Dạ. Cô bác ở nhà. Dạ. Đây nè quý vị, đây là cụ. Dạ con chào bác. Là quán ở đây là bác mở được nhiêu năm rồi bác? Nếu bán từ hồi cũ đến giờ gần 50 năm rồi. Gần 50 năm hả bác? Dạ. Và bán thường là bác bán ở trong chợ Long Xuyên gì hả bác? Bán trong Xuyên này, như chợ dời này mình vòng. Dạ. Chợ nó sửa rồi nó dời qua lại. Dạ. Con thấy ở đây chắc bác bán đa số là khách sĩ quá bác. Mua sĩ. Sĩ lẻ. Dạ, lẻ cũng có hả chị? Dạ. Đồng Tháp, Cao Lãnh rồi với thành phố rồi nó điện là đỡ xe. Dạ. Dạ, qua tới nước ngoài luôn. Dạ. Dạ. Nhưng mà cái giá thành mình có lên không bác? Giờ lên rồi, giờ có năm rồi, năm nay rồi giá có chỉnh. Dạ. Trước thì mỗi cái Tết này lên, Tết lên giá. Như mình giao xa đó là có lên không bác? Không, dạ. Dạ.
Tại xa chắc ta mua số lượng nhiều quá ha. Dạ. Hôm nay thì ẩm thực phố. Có chỗ mà bán 125 kg. Dạ. Có chỗ gửi qua đó có xe người qua lấy. Dạ, dạ. Ta bán cũng nhiều ngày thấy được hết là qua lấy được. Dạ, cũng cảm ơn bác nhiều nha bác. Chúc bác thật nhiều sức khỏe. Dạ. Đây là cái đường ra cổng số 2 của chợ Long Xuyên đó quý vị. Từ cái đường cổng số 2 đó quý vị đi thẳng vào nè, sẽ gặp tiệm tạp hóa Hồng Cúc, là kế bên Hồng Cúc là có là chả cá chiên cô Thẩm, chiên sỉ và lẻ. Thì hôm nào quý vị có dịp cũng như đi về thành phố Long Xuyên đó, muốn mua sỉ thì ghé để cũng như là tham khảo nha quý vị, cũng như là mua lẻ.